Chị My xin chào các em. Hôm nay chị My và các em sẽ cùng nhau tô màu tranh cát máy bay trực thăng nha. Đầu tiên mình sẽ gỡ những cái viền đen này ra và tô màu viền. Bầu trời đó. Bây giờ mình sẽ tô cái nền nha các em. Là mình đang bay qua trên một khu rừng vậy đó. Xong rồi nè, chị My và các em đã hoàn thành xong bức tranh cát máy bay bay trong khu rừng rồi.
thật là đáng yêu. Cảm ơn các em đã xem video này của chị Mimi. Tạm biệt và hẹn gặp lại các em nha. Các bạn click vào các video bên cạnh và subscribe kênh Thị Trấn Đồ Chơi để xem thêm các video vui hơn nha.